cũng giới thiệu luôn dành cho những bạn nào chưa biết, đó là bao vạch ở trên vai của phi công, đó chính là cơ phó. Còn 4 vạch mình đã ăn hết 2 cái rồi, còn mình để dành lại một cái mà mình rất là thích. Hôm nay mình sẽ cho mọi người xem. Hello, xin chào mọi người. Mình rất vui khi được gặp lại mọi người trong vlog của ngày hôm nay. Mình vừa mới ăn sáng xong và cũng rất là lâu rồi mình chưa làm các video về giải đáp những câu hỏi cũng như những thắc mắc mà các bạn thường xuyên comment trong những vlog trước của mình. Thì hôm nay mình quyết định làm video này để giải đáp các câu hỏi cũng như các thắc mắc đó dành cho các bạn nhé. Bắt đầu thôi. Tên đầy đủ của mình là Dương Nhã Tuấn. Đến đây mình nghĩ có rất là nhiều bạn sẽ thắc mắc là ủa, mình không phải là tên Dương hả? Vì mình đặt tên kênh YouTube của mình là Pilot Tuấn Dương, nhưng thật ra mình tên thật là Tuấn. Còn tên Tuấn Dương do là hồi xưa khi mà mình đi học ở Mỹ, ở bên đó thì người ta sẽ viết tên trước và họ sau, nên là mình quen cách đặt đó, nên là mình đặt kênh YouTube của mình là Pilot Tuấn Dương. Thì các bạn ai gọi mình tên Dương hay tên Tuấn mình đều vui cả, không sao hết, vì mọi người nhớ đến mình là mình vui rồi. Và ngoài ra mình cũng còn có một cái tên ở nhà, đó là tên Bơ. Mình sinh năm 1996 và mình vừa bước qua tuổi thứ 25 cách đây vài ngày thôi. Thì sinh nhật năm nay của mình cũng khá là đặc biệt khi mà mình được tặng đến 3 chiếc bánh sinh nhật lận. Mình đã ăn hết 2 cái rồi, còn mình để dành lại một cái mà mình rất là thích. Hôm nay mình sẽ cho mọi người xem. Đây là chiếc bánh sinh nhật mà mình thích nhất. Đây, để mình mở ra. Ở trên cái bánh này có ghi chữ Happy Birthday Bơ, và ở đây là có hình hai chiếc máy bay. Ở trên đây là ghi Pilot, PD là Tuấn Dương, Happy Birthday 27 tháng 11 là ngày sinh nhật của mình. Do là mình thấy cái bánh này rất là đẹp mà mình rất thích nên là mình chưa có nỡ ăn, nhưng mà sau clip này mình sẽ, khi mà mình quay xong mình sẽ ăn. Thông qua các vlog mà mình quay về một ngày đi làm của mình, có khá là nhiều bạn hỏi mình là mình cao 1 mét bao nhiêu vậy và nặng bao nhiêu ký.
Thì hôm nay mình sẽ trả lời câu hỏi đó. Mình cao 1m81 và nặng 82kg. Không, 82kg là cân nặng của mình cách đây 3 năm rồi. Và bây giờ là mình đã lên 88kg. Hồi nãy mình nói xạo một chút đó. Về công việc chính của mình hiện tại thì đa số mọi người đều biết. Thì công việc của mình là phi công cho một hãng hàng không ở Việt Nam với vị trí là cơ phó. Mình đã vào được hãng hàng không được khoảng gần 2 năm rồi. Và mình chính thức lên vị trí cơ phó được khoảng 1 năm 3 tháng rồi. Về sở thích của mình là một người rất là thích uống. Đầu tiên là trà sữa, thứ hai là nước ngọt, thứ ba là ăn vặt. Thì các bạn nghe hai lý do đầu tiên là các bạn hiểu tại sao mình thường xuyên lên ký rồi. Do là trà sữa và nước ngọt có khá là nhiều đường, mà cũng do là mình không uống được bia với rượu nên là mình uống hai cái loại nước uống đó để thay thế. Và còn về việc ăn vặt thì ăn vặt đó là cái tính của mình từ hồi mình nhỏ xíu rồi. Để mình kể cho các bạn, hồi xưa khi mà mình đi học cấp 2, cấp 3 là tuần nào mình cũng sẽ có tên trong sổ đầu bài hết, với tội danh là ăn vặt trong lớp. Mình không hiểu lý do tại sao, nhưng mà mỗi khi ra chơi thì mình lại không ăn. Nhưng mà mỗi khi ra chơi thì mình sẽ đi mua đồ ăn vặt, mình để dành đó. Vào tiết học mình sẽ bắt đầu mình ăn. Và ăn trong tiết học thì nó lại rất là ngon, nên là mình thường xuyên mình bị ghi tên trong sổ đầu bài. Và ngoài ra mình rất thích chơi đá banh. Mỗi khi mà mình có thời gian rảnh rỗi là mình sẽ đi đá banh, đi đá bóng với bạn bè. Và ngoài ra mình cũng có chơi một số môn thể thao khác như là cầu lông, bơi lội và bóng chuyền. Đây là các môn thể thao mà mình nghĩ khi mà mình trong tuổi ăn tuổi lớn mình chơi rất là nhiều nên nó giúp mình phát triển thêm chiều cao. Thì các bạn nào muốn cải thiện chiều cao của mình thì hãy chăm chỉ tập thể thao, chơi thể thao nhiều lên nhé. The next day later. Hello mọi người, mình đã quay trở lại rồi đây. Mình vừa mới thay bộ đồ đi làm của mình. Thì mọi người sẽ nhìn mình khi mặc bộ đồ này sẽ trông quen thuộc hơn, đúng không nè? Đa số những vlog trước thì mình sẽ mặc bộ đồ này để đi làm và quay cho mọi người xem, nên rất ít khi mà mình mặc đồ bình thường để quay vlog cho mọi người. Cũng giới thiệu luôn dành cho những bạn nào chưa biết, đó là 3 vạch ở trên vai của phi công, đó chính là cơ phó, còn 4 vạch sẽ là cơ trưởng. Rồi bây giờ mình sẽ bắt đầu giải đáp những câu hỏi và thắc mắc về phi công nhé. Khoảng thời gian học phi công kể từ khi bắt đầu cho đến khi ra hành nghề nó phụ thuộc vào rất nhiều yếu tố, nhưng mình có thể ước lượng được đó là khoảng thời gian từ 3 đến 5 năm. Những yếu tố có thể dẫn đến việc thời gian kéo dài mình có thể liệt kê ra được, đó chính là về yếu tố trường học, cơ sở vật chất, máy bay, kỹ thuật máy bay, và đặc biệt là vấn đề về thời tiết. Ngoài ra còn có rất nhiều lý do khác có thể dẫn đến việc thời gian học của các bạn sẽ bị kéo dài. Về chi phí học phi công sẽ tốn khoảng 200.000 USD, tương đương khoảng 5 tỷ Việt Nam đồng, trải đều trong suốt quá trình học của các bạn. Thì trước đây mình đã có làm một vlog rồi review rất là chi tiết về chi phí cũng như quá trình học, bạn phải trả bao nhiêu tiền. Dành cho những bạn nào chưa xem về chi phí học phi công thì các bạn có thể xem lại vlog này của mình nhé. Đây là một rào cản rất là lớn, nên mình khuyên những bạn nào có đam mê về phi công thì các bạn hãy tìm hiểu thật kỹ về tất cả các chi phí cũng như là quá trình học trước khi bắt đầu học, vì quá trình học sẽ tốn rất là nhiều tiền, tránh tình trạng là các bạn sẽ bị đứt đoạn giữa chừng, sẽ rất là tốn nhiều tiền học. Chiều cao tối thiểu để
các bạn có thể bắt đầu học phi công. Đối với nam là sẽ từ 1m65 trở lên và đối với nữ sẽ là 1m60 trở lên. Trình độ học vấn tối thiểu để các bạn có thể bắt đầu học phi công đó chính là tốt nghiệp trung học phổ thông trở lên. Nhiều bạn hỏi sau khi học đại học có thể bắt đầu học phi công được không, hay là có quá muộn hay không, thì mình xin phép trả lời đó là không. Có bằng đại học sẽ càng tốt hơn cho các bạn. Khi bạn bị cận, bạn vẫn có thể học để trở thành một phi công như bình thường nhé. Thì khi các bạn bắt đầu học phi công cơ bản, cận là một chuyện rất là bình thường. Nhưng sau quá trình học phi công cơ bản xong và các bạn quay trở về Việt Nam thì các bác sĩ sẽ khuyên các bạn đi bắn mắt để cho các mắt của các bạn sẽ bình thường trở lại và tiếp tục công việc như một phi công thương mại bình thường. Để học phi công thì các bạn cần phải giỏi tiếng Anh, vì kể từ khi các bạn bắt đầu đi học phi công đến sau này ra hành nghề thì ngôn ngữ chính sẽ dùng trong hàng không đó chính là tiếng Anh, cũng như tiếng Anh là ngôn ngữ mà Tổ chức Dân dụng Hàng không Thế giới quy định sử dụng chung ngôn ngữ này trên tất cả các sân bay ở trên thế giới. Sau đây sẽ là 2 lý do để các bạn hiểu tại sao các bạn cần phải giỏi tiếng Anh để bắt đầu học phi công. Các bạn chờ mình một xíu. Đây là cuốn sách đầu tiên có tên là Commercial Pilot Test Repair. Đây là một trong những cuốn sách mình đã học ở trong phần phi công cơ bản. Còn đây là một cuốn sách có tên là Communication, là dành cho lớp lý thuyết vận tải hàng không. Trong những cuốn sách này, ngôn ngữ được viết hoàn toàn 100% là tiếng Anh hết. Nên là khi mà các bạn giỏi tiếng Anh thì khả năng học cũng như là hiểu bài nó sẽ nhanh hơn, sẽ giúp các bạn tiết kiệm được nhiều thời gian trong quá trình học. Và lý do 2, mình mời mọi người cùng xem một đoạn video ngắn về một đoạn hội thoại giữa phi công và không lưu. Các bạn cùng mình xem nhé. Air India 1 Heavy, thank you. Air India 1 Heavy, contact Houston Tower now 12535. Good day. 2565, thanks for the help. Good day. The one on the island is runway 8 right. Air India 1 Heavy, Houston Tower, good morning. Wind 13012, runway 8 right, clear to land. Land runway 8 right, Air India 1 Heavy. Các bạn vừa được xem một đoạn hội thoại giữa phi công và không lưu trong quá trình bay của một chuyến bay. Thì đến đây các bạn cũng có thể hiểu tại sao khi bắt đầu học phi công các bạn cần phải chuẩn bị thật tốt tiếng Anh để các bạn có thể tiết kiệm được thời gian học, và đặc biệt là các bạn có thể tiết kiệm được số tiền học. Và rất nhiều bạn hỏi mình làm cách nào để mình có thể duy trì hoặc là cải thiện thêm khả năng tiếng Anh của mình. Rất là vui, cách đây khoảng 2 tháng vì mình tình cờ mình tìm tòi được một cái ứng dụng đó có tên là For English. Hôm nay mình sẽ giới thiệu cho các bạn xem đây là một cái app tiếng Anh như thế nào nhé. Đây là một ứng dụng các bạn có thể học được tiếng Anh qua nhiều nguồn khác nhau, như là tin tức, song ngữ, video, thông qua việc đọc sách hay nghe podcast, cũng như là các bạn có thể vừa chơi game vừa học tiếng Anh. Một trong những chức năng mà mình rất thường xuyên dùng trong ứng dụng này đó chính là chức năng tra từ điển. Ở đây có từ là Aerodynamics. Bây giờ mình sẽ tra thử từ điển. Từ Aerodynamics được dịch ra là khí động lực học, rất là sát nghĩa luôn. Với những từ mới khi mà mình đọc qua mình sẽ biết nó là nghĩa là gì, nhưng mà sau khoảng một thời gian rất ngắn mình sẽ quên. App For English này có chức năng lưu lại cái từ mà bạn muốn lưu, thì bây giờ mình sẽ lưu lại từ Aerodynamics và sẽ ghi chú là khí động lực học. Và ở đây có cả chức năng ảnh để minh họa để các bạn có thể dễ hiểu hơn. Mình sẽ bấm lưu lại. Thế là từ Aerodynamics đã được lưu lại rồi các bạn. Sau này mình có quên thì mình sẽ bấm lại phần từ vựng của mình vào kho từ của mình, kho từ của bạn đây. Và đây các bạn có thấy từ mình đã lưu Aerodynamics, ghi chú là dịch ra là khí động lực học, và có cả hình ảnh minh họa để cho mình dễ hiểu hơn, dễ nhớ hơn
và đây cũng là cách các bạn có thể học thêm được từ vựng tiếng Anh dễ dàng hơn và biết được nhiều từ tiếng Anh hơn. Và có một điều mình cực kỳ thích trong phần từ vựng của App for English này, đó chính là phần 600 từ TOEIC. Khi mình vào trong đây, các bạn có thể thấy có rất nhiều ngành nghề khác nhau, như là từ vựng về bệnh viện, bất động sản, bảo tàng, giao hàng, nhưng đặc biệt mình thích đó chính là ngành hàng không. Khi mình click vào đây thì các bạn có thể thấy có những từ sẽ rất là quen thuộc mỗi khi mà các bạn đến sân bay, nhưng nhiều bạn cũng sẽ không biết nghĩa là gì. Thì các bạn có thể vào đây, các bạn tra từ và các bạn học thêm để sau này khi các đường bay quốc tế mở lại thì mình có thể tự tin mình đi du lịch nước ngoài hơn nhé. Mình sẽ xem qua một số từ các bạn có thể thường xuyên thấy ở sân bay, như là từ destination, chú thích đó, ghi chú đó chính là nơi mình đến, địa điểm đến. Và tiếp theo đó chính là một cái từ vựng bạn đến sân bay, thiếu cái này là các bạn sẽ không được lên máy bay đâu, đó chính là từ boarding pass, có nghĩa là thẻ lên máy bay. Mình có thể nghe làm sao đọc cho chuẩn nha các bạn. Boarding pass. Boarding pass. Và ngoài ra một chức năng khác mà mình cực kỳ thích ở App for English này và mình thường xuyên sử dụng luôn, đó chính là phần video. Đó là một trong những chức năng mà mình rất là thích trong App for English để có thể mà cải thiện thêm tiếng Anh, cải thiện thêm cái khả năng nghe của mình và khả năng tập nói của mình. Ngoài ra còn rất nhiều chức năng khác như là đọc sách, đọc tin tức mà các bạn có thể tra từ trực tiếp tiếng Anh ở trên mặt báo và cũng như là trên sách để các bạn có thể lưu lại và các bạn có thể học dần để có thể cải thiện tiếng Anh của mình thêm từng ngày và từng ngày. App for English này các bạn có thể dùng hoàn toàn miễn phí, nhưng nếu có thể các bạn nâng cấp lên phiên bản Pro thì các tính năng các bạn sẽ có thể dùng thoải mái, không bị giới hạn và không có quảng cáo. Và dành riêng cho các bạn ở kênh YouTube của mình, đó chính là mã giảm giá 50%. Mình để cách hướng dẫn ở phía bên dưới phần mô tả của video, các bạn làm theo từng bước để có thể nhận mã giảm giá 50% nâng lên phiên bản Pro để cùng mình học và cải thiện thêm tiếng Anh thông qua App for English này nhé. Đừng quên, mình để tất cả mọi thông tin ở dưới phần mô tả, các bạn hãy click vô và theo hướng dẫn. Chúc mọi người học tiếng Anh thật là giỏi. Đây, giới thiệu với mọi người, đây là chiếc vali mà mình thường xuyên sử dụng để đi làm. Đây là một chiếc vali của phi công được công ty của mình cấp cho mỗi người phi công một cái dùng để đi làm. Để mình đựng những thứ gì. Trước đây mình đã làm một vlog riêng review tất cả những món đồ mà mình đựng ở trong này. Mọi người muốn xem lại thì hãy xem lại vlog này của mình nhé. Có rất là nhiều bạn muốn xem 2 con mèo của mình. Bây giờ mình sẽ đem từ đó ra đây để cho mọi người cùng xem nhé. Trên đây. Mọi người có thấy Sam mới nhảy thuật không? Tội chưa? Hello mọi người, đây là Sam nè. Để mình bắt con xin đầy lại cho mọi người xem. Tội Sam chưa nhảy thuật quá. Sau một hồi thì mình cũng đã bắt được Sunday. Gần đây là Sam giới thiệu với mọi người. Đây là giới thiệu với mọi người, đây là Sam nè. Còn đây là Mỡ. Sam là 3 tuổi rồi, còn Mỡ là 2 tuổi. Đây là 2 con mèo của mình. Thả ra là tụi nó đi à. Rồi, mất tiêu rồi. Đó là những thắc mắc cũng như những câu hỏi mà mình nhận được nhiều nhất từ các bạn. Nếu các bạn có những thắc mắc cũng như những câu hỏi nào khác, các bạn đừng quên comment ở phía bên dưới và mình sẽ làm video tiếp theo để có thể giải đáp các thắc mắc cũng như những câu hỏi đó nhé. Còn bây giờ thì xin chào, hẹn gặp lại mọi người ở vlog sau. Sam, con chào mọi người đi.
Chào mọi người, hẹn mọi người ở vlog sau nhé. Xám nói có ai hơn Xám thì mua hạt cho Xám đi nha. Hết hạt rồi đó nha, nói đi.